tình huynh đệ chiến hữu bao ngày sống chết có nhau trên dạng nẻo biên thùy. Ta xin dư đệ nể lòng mà uống cùng ta hết bầu rượu lạc. Nào rượu sắp cạn bình, ta mời dư đệ hãy uống cạn để rồi từ nay cách ly. Hết nghĩa tình ra câu kim bằng, giờ đây biên ai tương quan, chữ chung ai chữ diện, ta về hiếu thân quyết tâm bền. Còn đâu lúc xưa dài kề, đuổi quân ngăn giặc kim bằng hiểm nguy có nhau. Thôi chớ than phiền, ta chẳng dung tình chôn vương đao trên chiến chữ chung hai tài đương dương. Vì tướng nghịch loạn ta chẳng thua nhường, quyết tâm đoàn dứt kia chung quân giữ triều cương chẳng mờ phai.